Hi friend, today I would like to share with you about topic of diplomacy. What is the purpose of diplomacy? The purpose of diplomacy is to strengthen the state, nation, or organization itself in relation to other by advancing the interest in a share. To this end, diplomatic activity endeavors to maximize group advantage without a risk and expand union force and fully without causing resentment. What are the Thai diplomacy? Thai diplomacy international relations. Number 1. Gunboat diplomacy. The Eastern gunboat diplomacy consists in demonstrating trade to a 3 foreign policy goal. Number 2. Dollar diplomacy. Number 3. Public diplomacy. Number 4. People diplomacy. Number 5. Intermediary diplomacy. Number 6. Economic diplomacy. Number 7. Digital electronic diplomacy. What is example diplomacy? When you negotiate or broker a deal between two parties who are angry, this is an example of the time where you have shown diplomacy. When a president sits down to talk to a president of another foreign country in order to try to resolve a tense situation, this is an example of a time when diplomacy is necessary. What is traditional diplomacy? Traditional diplomacy focuses on state-to-state relations and engage the officials of both states in dialogue and negotiation. It does not include general public in the two public diplomacy diplomatic process. Who is the father of diplomacy? Amenhotep III. Amenhotep III is the father of diplomacy because he conducted relations with other states by peaceful means. He was skilled in the management of international relations and tactful in dealing with diplomats. International law was respected as was the protocol. What does public diplomacy mean? In international relations, public diplomacy or people diplomacy, broadly speaking, in any various government-sponsored effort aimed at communicating directly with foreign public to establish a dialogue designed to inform and influence with the aim that did foreign public support authorities. How does diplomacy work? Diplomacy entails influencing the decision and conduct foreign government and officials through a dialogue, negotiation, and other non-violent means. Diplomacy is the main instrument of foreign policy, which consists of broader goal and strategy that guides a state's interaction with the rest of the world. What is diplomacy in action? Diplomatic action is an official statement of action undertaken by the head of the state, the government, the Department of Foreign Affairs, diplomatic representative, or other state organ of foreign relations with respect to some question international relation or international law. What is diplomatic relationship? Diplomatic relations refer to customary diplomatic intercourse between nations. It involves permanent contact and communication between sovereign countries. As a part of diplomatic relations, two countries send diplomats to work in each other country and deal with each other formally. What can public diplomacy achieve? Today, a new concept of public diplomacy is developing, which shifts the focus from indirectly influencing the policy and action of other government essentially still a state-to-state interaction to shaping the attitude of other society. The people themselves a direct state-to-society interaction. What is a public diplomacy important? It enhances American leadership and global competitiveness by reaching out to diverse constituencies in other countries. Public diplomacy is American essential foreign policy tool. It acts as an indispensable counterbalance to our nation's hot military power. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài của ngoại giao.
Mục đích của ngoại giao là gì? Các mục đích của chính sách ngoại giao là để tăng cường trạng thái dân tộc hay tổ chức nào nó phục vụ trong quan hệ với những người khác bằng cách thúc đẩy lợi ích phụ trách của mình. Cuối cùng, hoạt động ngoại giao nỗ lực tối đa hóa lợi thế của một nhóm mà không gặp rủi ro và chi phí sử dụng vũ lực, và tốt nhất là không gây ra phẫn nộ. Những loại ngoại giao là gì? Các loại ngoại giao trong quan hệ quốc tế. Thứ nhất, ngoại giao pháo hạng. Bản chất của ngoại giao pháo hạng bao gồm thể hiện sức mạnh để đạt được các mục tiêu chính sách đối ngoại. Thứ hai, ngoại giao đô la. Thứ ba, ngoại giao công cộng. Thứ bốn, ngoại giao nhân dân. Thứ năm, ngoại giao trung gian. Thứ sáu, ngoại giao kinh tế. Thứ bảy, ngoại giao kỹ thuật điện tử. Một ví dụ về ngoại giao là gì? Khi bạn đàm phán hoặc môi giới một thỏa thuận giữa hai bên đang tức giận. Đây là một ví dụ về thời gian mà bạn đã thể hiện khả năng ngoại giao. Khi một tổng thống ngồi xuống nói chuyện với tổng thống của một quốc gia nước ngoài khác để cố gắng giải quyết một tình huống căng thẳng. Đây là một ví dụ về thời điểm cần thiết phải ngoại giao. Ngoại giao truyền thống là gì? Ngoại giao truyền thống tập trung vào các mối quan hệ giữa nhà nước và nhà nước tham gia vào các quan chức của cả hai quốc gia trong các cuộc đối thoại và đàm phán. Nó không bao gồm công chúng nói chung trong hai quá trình ngoại giao công chúng. Cha đẻ của ngoại giao là ai? Amenhotep III. Do đó, Amenhotep III là cha đẻ của ngoại giao vì ông đã tiến hành quan hệ với các quốc gia khác bằng biện pháp hòa bình. Ông đã có kỹ năng quản lý quan hệ quốc tế và khéo léo trong việc đối phó với các nhà ngoại giao. Luật pháp quốc tế được tôn trọng như giao thức. Ngoại giao công chúng có ý nghĩa là gì? Trong quan hệ quốc tế, ngoại giao công chúng hoặc những người có chính sách ngoại giao, nói một cách rộng rãi, là một trong nỗ lực của chính phủ tài trợ khác nhau nhằm mục đích trao đổi trực tiếp với người nước ngoài, công chúng để thành lập một cuộc đối thoại được thiết kế để thông báo và ảnh hưởng với mục đích rằng đây nước ngoài nào hỗ trợ hoặc dung túng. Làm thế nào để ngoại giao làm việc? Ngoại giao đòi hỏi ảnh hưởng đến các quyết định và hành vi của chính phủ và quan chức nước ngoài thông qua đối thoại, đàm phán và các biện pháp bất bạo động khác. Ngoại giao là công cụ chính của chính sách đối ngoại, bao gồm các mục tiêu và chiến lược rộng lớn hơn hướng dẫn các tương tác của nhà nước và phần còn lại của thế giới. Ngoại giao trong hành động là gì? Hành động ngoại giao là một tuyên bố hành động chính thức được biểu hiện bởi nguyên thủ quốc gia, chính phủ, bộ ngoại giao, đại diện ngoại giao hoặc các cơ quan nhà nước khác về quan hệ đối ngoại đối với các số câu hỏi về quan hệ quốc tế hoặc luật pháp quốc tế. Quan hệ ngoại giao là gì? Quan hệ ngoại giao đề cập đến giao thoa ngoại giao thông thường giữa các quốc gia. Nó liên quan đến liên lạc thường xuyên và liên lạc giữa các quốc gia có chủ quyền. Là một phần của quan hệ ngoại giao, hai quốc gia cử các nhà ngoại giao đến làm việc tại quốc gia của nhau để đối phó với nhau một cách chính thức. Ngoại giao công chúng có thể đạt được những gì? Ngày nay, một quan niệm mới về ngoại giao công cộng đang phát triển. Điều này chuyển sự tập trung từ ảnh hưởng gián tiếp đến các chính sách và hành động của các chính phủ khác về cơ quan vẫn là sự tương tác nhà nước để hình thành thái độ của nhà xã hội khác, chính người dân, tương tác giữa nhà nước và xã hội. Tại sao ngoại giao công chúng lại quan trọng? Nó tăng cường sự lãnh đạo của Mỹ và khả năng cạnh tranh toàn cầu bằng cách tiếp cận các khu vực bầu cử đa dạng ở các quốc gia khác. Ngoại giao công chúng là công cụ chính sách đối ngoại thiết yếu của Mỹ. Nó hoạt động như một đối trọng không thể thiếu đối với sức mạnh của quốc gia của chúng ta. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.